con cho ăn đâu con con nhớ cái này nhá con trong đó là không ai kẹo á con ngao đấy ỏi lắm con bây giờ con tao nó con ok con lên vô 11 hay con lươn đó con đấy lên vô 10 con lươn vô cái tiền mặc đau rồi con lươn còn hơn ta chụp đau mà con lươn tay để đau cho không để đau con nhanh nhanh đi con cho mi lập biệp ăn nhanh nhanh mà nãy nó chặt ngay lên ta cứ mi lập biệp ăn bên khơi mặn đuổi mi nhảy mà mi đi mi lập biệp mà mi lưới rồi cho xem mà tên lúc cái cờ rồi cho xem tên lúc cái cờ mi lập biệp ăn rồi cho mi lập biệp xem rồi mà có yên câu nè bên này con nhảy nhảy vậy mà xem lắm để cho sao mà admin nhảy nhảy gì còn nè admin nhảy nhảy vậy nè mà thằng con nhắm cầm nhầm này admin đã biết là tôi nhắm ạ thầm láng mặt tiền hai thầm láng mình đã điệp mặt mình khô chứ khẽ rồi tao đã bắt que nó con nữa nè nè trong cái cây trong khăm trong ấy này nè Đâu vào bắt để ăn nhầm đang gần sao không biết nó gần nó cho tao ăn nó ngỏ ngỏ đi lên nè đi nhanh nè ớn không có nhanh nó gần ăn lên con nào mình lên nhanh lên đi lên nhanh nào cứ nhâm xuống cái này mà ồn này ăn vội lên như cần ăn tập vội lên nhỉ nhâm 2 chấm lên hạ trin con thành nhâm 2 chấm lên nhá ăn bên vội lên như nồ nè ăn khâu cái gì đang cô nhà mình là đi về đà riêng thì tôi từ cho đá riêng thì tôi tới còn nó down cho đá no này ở bên như nhà bon ấy còn ui nó mạch đúng không tao nhìn nhanh đá bong đúng cần này nè mà cần